Bước 1, các bạn nhấp chuột trái vào thẻ File nằm ngay bên cạnh thẻ Home trên thanh bảng chọn. Bước 2, sau đó các bạn bấm vào mục Option để mở bảng tùy chỉnh của Excel lên. Bước 3, lúc này, cửa sổ Excel Option đã hiện lên, hãy bấm vào mục General. Sau đó, các bạn nhìn xuống dưới sẽ thấy phần có tên là When creating new workbooks như hình ảnh. Mục When creating new workbooks có các tùy chỉnh. 1. Use this default font, phong chữ mặc định được sử dụng cho Excel các bạn cài phông mặc định cho Excel hãy sử dụng mục này. 2. Phông size, cỡ chữ mặc định được sử dụng cho Excel. 3. Default view for new sheets, chế độ xem mặc định. 4. Inclusive many sheets, số worksheet mặc định. Bước 4. Cuối cùng, các bạn bấm vào nút OK để lưu thiết lập. Lúc này hãy thử mở một file Excel mới hoặc một sheet mới trong Excel thì bạn sẽ thấy phông chữ mặc định đã được chuyển sang đúng như ý muốn.